Hôm nay tại đây mình sẽ trên tay cho anh em xem một cái bộ máy chủ mới đến từ MSI, mới đến cái mức mà hãng còn chưa có link sản phẩm ở trên web, chưa có thông tin spec cụ thể về con này và chắc chắn là chưa có giá bán lẻ. Và mình search ở trên mạng thì gần như gọi là không biết là cũng phải 100%, không phải 99% các website công nghệ chưa có một website đưa tin về con này cả. Nó đã xuất hiện trên kệ trưng bày của MSI vào cái thời điểm Computex vừa qua mấy tháng trước, nhưng mà mình thấy gần như không có một tí thông tin nào về con này cả. Nên mình rất là háo hức để xem rằng MSI làm con này nó khác gì so với con X870E Tomahawk. Bởi vì con này là màu mới và nó thuộc series PZ, tức là Project Zero, dấu dây. Rất là hay, hãy cùng mình mở hộp và trên tay con bên này để xem anh em đang muốn build một chiếc PC thật là clean, màu trắng và dấu dây thì liệu nên sắm một chiếc hay không. Ngay sau intro nhé. Đây là tên đầy đủ của sản phẩm MAG X870E Tomahawk Max Wi-Fi PZ. Anh em nhớ nó có chữ Max nhé. Không biết là liệu thông số nó có giống hệt con Tomahawk X870E thường không? Cái này mình không chắc. Bởi vì như mình nói là thậm chí website của hãng còn chưa có link cái sản phẩm này để mình lên fact check xem thông tin như thế nào. Nhưng mà ở trên cái vỏ hộp chúng ta có một số thông tin luôn này cho các bạn xem nhé. Các bạn có back connect ok, chắc chắn rồi, vì đây là dòng main PZ Project Zero của MSI. Dấu dây đằng sau, nhưng mà các bạn lưu ý là phải có cái vỏ case nó phù hợp thì mới gắn được cái main này. Thì chúng ta tiếp theo có cái hệ thống cấp điện cho CPU rất là khủng, 14 dual rail power system và tất cả các tụ đều là tụ 80A. Có Easy PCI Express Release, tức là cái cơ chế tháo các đồ họa nhanh. Các bạn có Shield Frozer 2 là cái tản nhiệt dành cho SSD, có khả năng tháo nhanh. Chút nữa mình sẽ confirm lại những cái chân cắm này để xem là đúng tháo nhanh không. Chúng ta có USB 40GB, nice. Quadruple M2 connector, tức là có 4 khe M2 và có Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4 và có Lightning Gen 5. Lightning Gen 5 là cái gì? Chắc là ý là hỗ trợ SSD Gen 5. Ok, thông số cơ bản như vậy. Mở cái main ra xem đã, chúng ta sẽ quay lại thông số sau. Đây, cái hộp ở đây, anh em thấy hoành tráng không? Cái chiếc X870E Tomahawk, cái con màu đen cái bản trước ấy, thì nó có anten Wi-Fi như thế này, nhưng mà cái thiết kế nó hơi khác một tí, cũng như là anten màu đen. Còn anten này sẽ kiểu màu xám trắng. Cái jack cắm này nó là cái jack cắm dành riêng cho vỏ case của MSI. Ví dụ như hôm trước mình làm video về cái vỏ case Velox 300R, cũng là cái dòng PZ ấy, thì nó có sẵn cái hub tích hợp. Các bạn cắm này vào đây và nối các cái chân này lên trên main để cái hub nó đọc tín hiệu của quạt, của LED lủng RGB nó gửi đến main để các bạn điều khiển phần mềm trên máy tính. Thì có cái dây này, ốc dành cho SSD M2 nếu anh em có nhu cầu dùng ốc. Cái này là cáp gì đây, đố biết cáp gì. Giấy tờ liên quan đến hướng dẫn lắp đặt. Ok, đây là cái gì? Đây là cái gọi là chìa khóa, không hẳn, nó là một cái tool để chúng ta tháo những con ốc M2 ở trên main ra. Và đây là một gói sticker rồng, sticker MEG, MPG, MAG và một số sticker để các bạn đánh dấu dây. Còn đây là một cái USB. Không biết USB này kiểu tặng kèm cho anh em sử dụng hay là nó là USB chứa driver và phần mềm của hãng. Khả năng USB chứa driver, làm bằng kim loại rất là đẹp. Hết chưa? Đây chúng ta còn ốc nữa, cũng chả biết ốc gì luôn, dùng mới biết. Làm ốc vậy. Thấy chưa? Thế rồi. Ok, và đây là chiếc main của chúng ta. Đảm bảo với anh em, đây là một chiếc main cực kỳ clean. Các bạn ngắm đi, anh em hãy ngắm nhìn đi. Ui xồi ồ. Có mấy khi chúng ta thấy một cái mo mạch chủ nó sạch sẽ, trông nó clean như thế này không? Nói là Project Zero thì cũng không hẳn là Zero. Nếu là mình thì mình sẽ đánh giá thực tế, mình gọi là Project 0.001. Vì ở mặt trước chúng ta vẫn còn một cái chân cắm nhỏ ở đây. Cái này để cắm gì? Mình sẽ cắm gì? 3 chân rất là lạ. Anh em nào biết bình luận bây giờ cho mình biết nhé. Video hands on thôi mà, thông tin hãng chưa có. Đây là socket AM5 của chúng ta, 4 khe cắm RAM và khe cắm RAM cũng màu trắng. Tụ cũng làm theo kiểu màu bạc, bảng mạch màu trắng, và trắng này nó hơi kiểu nhám tối một tí, nó không phải trắng kiểu trắng sáng trưng đâu. Và những cái cục tản nhiệt cho VRM, tản nhiệt cho SSD và chipset đều làm màu bạc, trông nó không bị góc cạnh quá. Nhưng các bạn nhìn thấy không, là nó hơi có một chút cong và hơi kiểu vuông vắn một tí, nó không đến mức gọi là quá ngầu xịt, quá game thủ đâu.
Và theo thông tin mình nhận được thì con bên này nó cũng giống với con Tomahawk, thường là nó không tích hợp sẵn LED RGB trên bảng mạch. Nếu các bạn muốn có LED thì các bạn đương nhiên là phải có các thiết bị như quạt LED hay đèn LED các bạn cắm vào. Chứ còn trên main thì mặc định là nó không có đèn LED. Ở đây là cái nút bấm Easy PCI Express Release như chúng ta vừa đọc cái thông số ở trên vỏ hộp, chính xác là đọc tính năng trên vỏ hộp. Các bạn thấy không? Ấn vào đây, nó sẽ gỡ cái ngàm của cái PCI Express ra, chúng ta tháo các đồ họa dễ hơn. Ở phía sau, chả mấy khi hands-on một cái bo mạch chủ mà chúng ta nhìn phía sau nhiều hơn phía trước. Đây sẽ là một con như vậy. Gần như tất cả cổng kết nối đều ở phía sau. Ở trên này là 2 chân 8 pin cấp nguồn được CPU. Đây là những chân để cắm quạt và bơm cho nhiệt nước. LED RGB này, quạt tiếp này, chân 24 pin cấp nguồn chính này. Đây là chân Easy Connect, cái chân cắm tiêu chuẩn độc quyền của MSI. 2 chân SATA ở đây, 2 chân SATA ở đây, một chân USB-C connect front panel ở chỗ này, USB 3 này. Đây là một loạt các cái chân cắm bao gồm là HD audio, USB, quạt. Và trên bên này như các bạn thấy chúng ta sẽ có 2 chân USB 3. Đó, như các bạn thấy ở đây. Rất nhiều chân cắm quạt và USB 2.0 thoải mái luôn. Và đây là một chân cắm 8 pin nữa. Cái này là cấp thêm nguồn cho các đồ họa. Đấy, như các bạn thấy nó có chữ là PCIe Power 1 ở đây. Tức là các bạn có thể cắm một cái chân cắm nguồn cho các đồ họa PCI Express 6.2 vào đây để cấp thêm nguồn thẳng qua cái khe PCI Express vào cả đồ họa luôn. Thì đó là một cái option hay để tránh gọi là quá tải cái chân cắm 12V high power dành cho những các đồ họa thế hệ mới của Nvidia, để nó cấp thêm nguồn thẳng vào cái chân PCI Express luôn. Kể ra nhìn đẹp ấy chứ nhỉ. Rất tiếc là khi mà lắp lên thì tất cả cái này nó sẽ ở phía sau, không bao giờ nhìn thấy. Còn bây giờ cái phần thịt nạc, phần hay ho nhất là cái phần chân cắm I/O. Từ phía trên xuống chúng ta sẽ có 2 nút bấm, một nút là Clear CMOS và một nút là Flash BIOS, cổng HDMI để xuất hình nếu các bạn dùng các đồ họa on-board. Và anh em lưu ý là con này không có chân DisplayPort, chỉ có HDMI thôi. 2 cổng USB-C 40GB, một cổng USB-C 10GB. USB-A chúng ta có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cổng USB-A. Trong đó sẽ là một cổng USB-A 10GB này, 2 cổng 5GB này, 4 cổng USB 2. Tức là USB cái từ thời Napoleon cởi chuồng. Cái này thì ưu tiên anh em cắm gọi là chuột, tai nghe USB, bàn phím vào đây, chứ không nên cắm các thiết bị mà yêu cầu băng thông cao. Mà chúng ta có cổng mạng LAN 5GB, 2 cái chân cắm này để kết nối anten Wi-Fi. Dưới này một cổng quang dành cho audio và một cổng 3.5 dành cho audio out, một cổng 3.5 dành cho micro in. Đó là cái I/O, khá là nhiều cổng kết nối. Và cái mình thích nữa là nó có đến 3 cổng USB-C. Nếu anh em nào sử dụng nhiều thiết bị USB-C hoặc là các bạn cắm ổ cứng di động nhiều thì nhiều cổng USB-C là một cái rất là hay. Nhìn lại mặt trước thì hơi đáng tiếc là đúng nó có Quick Release dành cho cái tản nhiệt của SSD-M2, nhưng mà chỉ có một cái dành cho cái slot đầu tiên thôi, còn ở dưới đều phải dùng ốc. Thì bây giờ mình sẽ lấy tô vít mình tháo cho các bạn xem. Mấy cái tản nhiệt ở bên dưới tận 4 con ốc. Chính xác là cái tản nhiệt ở ngay dưới cái khe đầu tiên. Cái khe thứ hai là 4 con ốc, còn cái khe ở dưới cùng lại chỉ có 2 con ốc thôi. Khe PCI Express đầu tiên có lẽ như các bạn cũng đã đoán được thì nó sẽ là khe PCI Express 5.0, dành cho những cái SSD đời mới, tốc độ cao, tỏa nhiều nhiệt. Nên như các bạn thấy là chúng ta sẽ có 2 cái khe tản nhiệt, một cái trên một cái dưới luôn. Còn 3 cái khe còn lại ở dưới chúng ta sẽ chỉ có cái tản nhiệt ở mặt trên thôi. Đó, không có tản nhiệt ở mặt dưới. Như bạn thấy thì khi các bạn tháo những cái tản nhiệt này ra thì bên dưới chúng ta sẽ có cơ chế lắp nhanh. Đó, cái ngàm này có thể dùng tay được, không dùng tô vít nữa. Tại sao không làm tháo nóng tất cả những cái nhỉ? Có lẽ nhiều anh em sẽ không quan tâm lắm đâu, bởi vì là ít ai lắp SSD và tháo ra liên tục. Nhưng mà đối với mình thì gọi liên tục luôn. Cứ trung bình 1-2 tuần lại lắp và tháo, vì thứ nhất là máy mình thay đổi nâng cấp liên tục, và thứ hai nữa là làm review nên là tháo ra lắp vào liên tục. Nếu mà nó tháo nóng tất cả nữa thì ok. Và có một cái nữa, một cái easter egg khá là hay trên cái con X870E Tomahawk Wi-Fi Max PZ này. Cái chỗ này đương nhiên nhìn là hơi buồn cười đúng không? Như các bạn thấy là chúng ta có cái đèn LED debug ở đây để gọi là báo trạng thái của hệ thống hiển thị ở đây. Thế nên là có miếng nhôm này hãng cắt một cái ô vuông ra, một cửa sổ để chúng ta nhìn được cái đèn LED bên trong. Nhưng mà cái miếng nhôm này, cái mục đích chính của nó 100% là để trang trí. Bởi vì ở bên dưới nó bình thường cái chỗ này nó sẽ là cái chỗ mà sử dụng cái vị trí này để đặt cái chân cắm 24 pin cấp nguồn chính cho main ấy. Thì cái chân cắm cấp nguồn nó đã ở phía sau đây rồi. Thì cái chỗ này nó sẽ có rất nhiều cái chân gọi là kim loại nó lòi lên mối hàn ở đây, nên là hãng ốp miếng nhôm mà che để cho nó đẹp. Và một cái easter egg ở đây là gì? Nhưng mà thấy chúng ta có cái dãy số là 84, 79, 77, 65, 72, 65, 87, 75.
Đây là cái dãy số dựa trên cái bảng mã ASCII, ASC2 ấy. Thì mình có ngồi mình bấm vào tay mình nhập ra thì nó là cái chữ Tomahawk. Đấy, một cái easter egg khá là hay, cũng thú vị. Nói chung là về cái thiết kế tổng thể của em này thì mình thấy rất là đẹp. Có lẽ một phần vì mình thích màu sáng, màu trắng. Mình rất là khoái những cái màu trắng này dành cho thiết bị điện tử. Và các cái vật dụng trong nhà mình nói chung mình rất thích màu trắng. Nên là mình thấy rất là thiện cảm với cái thiết kế này. Và cái nữa là vì nó là Project Zero, dấu dây đằng sau. Anh em nào mà chơi những cái case mà nó hỗ trợ Project Zero thì build này lên cực kỳ clean. Đặc biệt là vừa rồi mình có review một cái con Core Liquid P360 của MSI. Nó là một con tản nhiệt nước mà hãng thiết kế gọi là theo cái phong cách gọi là dấu dây, làm rất là đẹp. Khi mà các bạn sử dụng cái con tản nhiệt đấy thì không thấy dây dợ gì từ cái block nước và từ cái bơm đi ra luôn, trông rất là đẹp. Thì kết hợp với con này rất là ok, nhưng mà giá chứ biết như nào. Cái con X870E Tomahawk cái bản thường ấy thì giá hiện tại ở thị trường Việt Nam loanh quanh tầm 9 triệu. Con này cũng tầm giá đó thì ok, nhưng mà mình nghĩ là khó tầm giá đó lắm, bởi vì nó thiết kế mới hơn một tí và nó có kiểu Project Zero này thì chắc chắn nó giá nó phải cao hơn. Mình nghĩ rằng ít là phải tầm loanh quanh 10 triệu. Đó, mình đoán như thế thôi. Nhưng mà nếu anh em chuẩn bị build một con PC AM5 cao cấp thì mình nghĩ rằng đây là một cái main mà các bạn nên tham khảo qua, bởi vì hệ thống điện con này mình đảm bảo anh em là nó chơi hết tất cả các CPU AM5 đời mới nhất, thoải mái, cân hết. Vì cái dòng này mình test rất là ok, nhưng mà đương nhiên nếu các bạn có nhu cầu ép sung, các bạn muốn có hiệu năng cao hơn thì anh em thể hướng lên ví dụ cái series Carbon chẳng hạn là rất ngon nếu mà các bạn có nhu cầu ép sung. Nhưng mà con này sẽ là một con main mà mình thấy rằng anh em nào mà thích màu trắng và thích cái sự gọi là sạch sẽ gọn gàng của nó thì chơi con này chấm hết. Thì đó là video hôm nay, trên tay cho anh em con bom mạch chủ MSI MAG Tomahawk Max Wi-Fi PZ. Tên bắt đầu hơi dài rồi đấy. Hy vọng mọi người thấy video hữu ích. Nhớ lại một like và nhấn subscribe tại vì nó miễn phí. Mình sẽ gặp lại anh em trong nhiều video khác. Peace.